Xin chào, chào mừng quay trở lại với Ariana Gayuna. Đây là lớp ôn tập. Chúng ta đã có 14 lớp học tuyệt vời. Chúng ta đã đi qua. Tôi nghĩ là 9 chương. Đó là một thành tựu lớn. Đó là 1/3. Không phải là 1/3 số lượng văn bản, mà là 1/3 số chương. Bởi vì các chương có độ dài khác nhau, và đây là những chương ngắn nhất. Nhưng chắc chắn là chúng ta đã hoàn thành một mảng lớn. Đó là khoảng 20% của toàn bộ văn bản trí tuệ của ngài Nagarjuna và bản luận giải của ngài Johnny Lama, mà cũng được nói là bản luận giải của ngài Tsongkhapa. Và chúng ta đã đạt được tiến độ tuyệt vời, chúng ta đã làm việc rất chăm chỉ xuyên suốt nó. Và tôi nghĩ rằng, hãy cùng vui vẻ một chút, hãy chỉ thư giãn thôi nhé. Tôi có 7 người bạn đang ở đây. Hãy chỉ nói về những gì chúng ta vừa mới nghiên cứu nhé. Và có thể nó cũng sẽ thú vị cho các bạn đang ở nhà, để nghe thấy chúng ta đi lang thang trong bóng tối như người ta nói. Vì vậy chúng ta bắt đầu nào. Chúng ta đã bắt đầu với chương 9. Và nó được gọi là một sự nghiên cứu về những người có thể đã ở đó từ trước. Đó là một cái tên kỳ lạ trong một chương. Đó là một sự nghiên cứu về những người có thể đã ở đó trước khi chúng ta đã tới đó. Đại loại như vậy, ai có thể đã ở đó từ trước. Tôi sẽ cho các bạn xem những bức ảnh, và những người bạn yêu quý của tôi sẽ đoán xem chúng ta đã đang nói về điều gì với bức ảnh đó. Và dĩ nhiên tôi sẽ đưa cho các bạn những manh mối, bởi vì tôi đã rất cẩn thận để nghiên cứu nó trước khi tôi đến, bởi vì tôi cũng không nhớ. Vì vậy chúng ta bắt đầu nào. Bức ảnh đầu tiên, Dr. Pachi. Có ai muốn giải thích ngắn gọn điều gì đang xảy ra không? Và tôi sẽ lặp lại nó cho phần ghi âm. Một cách ngắn gọn, điều gì đang xảy ra? Có một cô gái trẻ. Cô ấy có một chiếc kính thiên văn. Cô ấy đi ra ngoài để nhìn vào những ngôi sao. Nhưng trước khi cô ấy nhìn vào những ngôi sao, cô ấy có phải là nhà thiên văn học không? Nhà thiên văn học hay không? Tốt. Vậy thì cái nào đã đến trước, nhà thiên văn học hay những ngôi sao? Đó là một lời nói đùa phải không? Vâng, cô ấy đã đi ra ngoài trước, Gisela. Không, nhưng cô ấy chưa phải là một nhà thiên văn học. Tại sao? Cô ấy vẫn chưa nhìn vào những ngôi sao. Chờ đã, vậy cô ấy phải nhìn vào những ngôi sao trước khi cô ấy là một nhà thiên văn học à? Vâng, các bạn không thể gọi cô ấy là một nhà thiên văn học cho đến khi cô ấy nhìn vào những ngôi sao. Vậy những ngôi sao đã đến trước phải không? Và rồi sau đó cô ấy đã trở thành một nhà thiên văn học. Vậy cô ấy đã không đi ra khỏi ngôi nhà trước phải không? Hãy nhìn này, đây là một vấn đề. Bởi vì cái cách sai lầm mà chúng ta vẫn nhìn vào thực tại, chúng ta luôn nhầm lẫn về cách mọi thứ hoạt động. Luôn. Ngay cả chỉ với một người nào đó, nhìn vào một thứ gì đó, chúng ta cũng không hiểu. Và chương này thì đặc biệt nói về những năng lực giác quan. Và các bạn nhìn vào một thứ gì đó như thế nào? Các bạn nghe thấy một điều gì đó như thế nào? Các bạn ngửi thấy một mùi gì đó như thế nào? Các bạn nếm một món gì đó như thế nào? Các bạn cảm nhận một thứ gì đó như thế nào? Cái nào đến trước? Đối tượng hay sự nhìn thấy? Khi các bạn nhìn vào một bức tường đã có ở đó trước khi các bạn nhìn, hay các bạn đã mở mắt ra và sau đó những hạt giống trong tâm thức của các bạn nở ra, và rồi bức tường có ở đó để nhìn thấy. Vì vậy có thể nó ngược với những gì chúng ta nghĩ. Nó không phải là các bạn mở mắt ra và nhìn thấy một bức tường, mà nó là các bạn mở mắt ra và tạo ra một bức tường để nhìn thấy. Và nó không có vẻ giống như vậy, cảm giác như là bức tường đã ở đó từ trước. Vì vậy điều đó có thể được áp dụng cho bài chú của Phật Dược Sư. Ví dụ vậy, các bạn trì tụng bài chú, và sau đó các bạn nghĩ bài chú thay đổi bệnh ung thư của một ai đó, hay đại loại như thế. Vì vậy, bài chú đến trước phải không? Và sau đó là sự chữa lành bệnh ung thư đúng không? Không. Tại sao? Bởi vì cho đến khi các bạn chữa lành bệnh ung thư bằng một vài từ ngữ kỳ diệu, chúng không phải là những từ ngữ kỳ diệu, chúng không phải là các bài chú. Bài chú có nghĩa là những từ ngữ quyền năng. Cho đến khi chúng thể hiện quyền năng của chúng không phải là các bài chú. Vì vậy các bạn có thể nói là bài chú trước khi bệnh ung thư được chữa lành không? Các bạn có thể nói là một bài chú trước khi bệnh ung thư được chữa lành không? Có hay không? Không, các bạn không thể. Nó không phải là một bài chú cho đến khi họ được chữa lành. Vì vậy các bạn phải nghĩ về nó. Nếu ngài Nagarjuna nói, nếu các bạn không hiểu điểm cốt yếu này, tôi không quan tâm liệu các bạn có trì tụng các bài chú không. Có lẽ các bạn gặp may mắn và chúng chữa lành cho một ai đó.
Bởi vì họ đã làm một điều gì đó tốt 10.000 kiếp trước. Nhưng nếu các bạn muốn bài chú tạo ra sự chữa lành, thì các bạn phải hiểu rằng bài chú không phải là một bài chú cho đến khi sự chữa lành xảy ra. Có nghĩa là bài chú không thể nào tạo ra sự chữa lành. Vậy thì một điều gì đó đang xảy ra ở đây. Không phải là bài chú tạo ra sự chữa lành. Có phải là tâm thức của các bạn tạo ra một bài chú, tâm thức của các bạn tạo ra một buổi thiền định, và sau đó tâm thức của các bạn tạo ra một sự chữa lành bệnh ung thư không? Đây, không phải. Đó. Vì vậy, đừng trì tụng các bài chú và nghĩ rằng các bài chú sẽ chữa lành cho một người, cứu sống sinh mạng, bảo vệ sự sống, giúp đỡ cuộc sống của những người khác. Tôi đã nhìn thấy một điều buồn cười ngày hôm nay. Tôi đã chụp một bức ảnh của nó cho các bạn. Có một từ mới trong thế giới doanh nghiệp. Nó được gọi là tẩy xanh, giống như tẩy trắng. Trong tiếng Anh của người Mỹ, tẩy trắng có nghĩa là các bạn làm một điều gì đó xấu và sau đó các bạn tẩy trắng nó và nó lại trông tốt đẹp. Và bây giờ có một từ mới trong thế giới doanh nghiệp được gọi là tẩy xanh, và nó có nghĩa là các bạn nhận được tín dụng cho việc cô lập carbon mà các bạn đã không thực sự làm. Các bạn hiểu ý tôi là gì chứ? Các bạn nói, ồ nhìn này, tôi đã cứu được 50 cây xanh, và một ai đó nói, cây ở đâu? Và các bạn kiểu như, và bây giờ nó được gọi là tẩy xanh. Đó là một động từ mới trong ngành công nghiệp của nước Mỹ. Tại sao tôi lại đang nói về điều đó? Nó giống như các bài chú đang làm cho bệnh ung thư biến mất. Nhưng thực sự thì cứu sống động vật, chẳng hạn, bằng cách cứu lấy môi trường và cô lập carbon. Đó là sự cứu sống động vật to lớn. Các bạn có thể cứu sống một vài con cá, nhưng nếu các bạn cứu sống toàn bộ động vật trên thế giới thì sao? Sẽ là rất tuyệt. Sau đó, các bài chú của các bạn sẽ hoạt động để dừng căn bệnh ung thư. Các bạn hiểu chứ? Bởi vì bài chú đến từ các bạn. Việc trì tụng bài chú đến từ các bạn. Và sự chữa lành đến từ các bạn. Và không phải là nói rằng bài chú tạo ra sự chữa lành. Các bạn hiểu chứ? Các bạn phải bảo vệ sự sống trước khi các bạn trì tụng bài chú. Nếu không, các bài chú sẽ không hiệu quả. Đó là tính không của bài chú. Tuyệt vời. Đó là nhân tiện thì làm sao các bạn có thể có được một sự chữa lành trước khi bài chú tồn tại? Chúng ta hãy đi đến bức ảnh tiếp theo. Nhân tiện đó là tôi rất vui vì các bạn đã biết bức ảnh đó là gì. Đây là một bức ảnh khó. Các bạn sẵn sàng chưa? Ôi, tôi đang dùng một bức ảnh thật. Hãy xem ở đây. Không, tôi nghĩ đó là bức ảnh kế tiếp. Nó là một ngọn lửa. Tốt. Đó là bức ảnh kế tiếp. Bây giờ chúng ta đang ở chương 10, mà được gọi là gì nhỉ? Nếu các bạn nhìn vào bức ảnh này, các bạn có thể đoán. Một sự nghiên cứu về lửa và củi. Vì vậy bây giờ chúng ta bước vào chương tiếp theo. Và tôi muốn biết làm thế nào chương 10 được kết nối với chương 9. $100. Chương 10 nói về lửa và củi. Chương 9 là về con mắt hoạt động như thế nào. Chương 10 nói về đốt cháy. Đúng. Làm thế nào lửa đốt cháy gỗ? Điều đó tương tự với liệu có một nhà thiên văn học trước khi cô ấy nhìn vào những ngôi sao không? Đúng. Đại khái vậy. Tôi sẽ trao cho bạn $75. Chúng ta bắt đầu nào. Chương 9 nói về làm thế nào các bạn nhìn thấy một đối tượng. Làm thế nào để chủ thể tương tác với đối tượng. Chương 10, nếu các bạn nhớ, ai đã đưa ra ngọn lửa và củi? Anh chàng kia. Anh ấy đã nói, hãy nhìn này, ngài Nagarjuna, hãy dừng việc làm cho tâm trí của ngài làm việc quá sức đi. Hãy nhìn này, nó thì đơn giản. Nó giống như cách lửa đốt cháy gỗ. Cách mà con mắt nhìn thấy bức tường cũng giống như ngọn lửa đốt cháy gỗ. Tại sao ngài làm cho nó quá phức tạp? Và sau đó ngài Nagarjuna nói, ồ, bạn không nghĩ nó phức tạp khi bạn đốt gỗ bằng một ngọn lửa hả? Để tôi hỏi bạn một số câu hỏi. Vì vậy, đó là lý do tại sao tôi có bức ảnh này của những người đang ngồi và làm gì đó với ngọn lửa. Nhìn vào ngọn lửa. Tôi đã cố gắng để kết nối các bạn từ chương 9 đến chương 10. Chương 9 nói về làm thế nào các bạn nhìn thấy bức tường. Chương 10 nói về những gì đang thực sự xảy ra khi lửa đốt cháy cái gì? Loại gỗ gì?
Nhưng trước khi lửa đốt cháy củi, làm cách nào các bạn có thể? Củi, gọi nó là củi hả? Hiển nhiên rồi. Nào, chúng ta hãy đi đến bức ảnh tiếp theo. Tiếp theo là gì? Không, chúng ta chắc chắn đang có một vấn đề ở đây. Các bạn không phải là những người không chỉ ra chúng cùng một trật tự. Phải, chúng nên trong cùng một trật tự. Ồ, theo chương. Tôi nghĩ bức ảnh tiếp theo thì vẫn ở. Không, hãy quên số đếm của chương đi. Tuân theo trật tự mà người tìm kiếm đặt chúng vào. Không, tôi nghĩ bức ảnh tiếp theo là đang châm một điếu thuốc. Tôi nghĩ rằng chúng ta vẫn còn. Vâng, đó là... Tôi xin lỗi, tôi đã thấy một ngón tay. Chúng ta bắt đầu nào. Bây giờ, tôi sẽ cho các bạn một manh mối và các bạn cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra ở đây. Ngọn lửa đang không chạm vào điếu thuốc. Đó là một manh mối. Tại sao tôi đã chọn bức ảnh này? Tôi sẽ bắt đầu cuộc nói chuyện. Ngọn lửa có phải là củi hay không? Không. Không. Ngọn lửa đó hoạt động dựa vào củi phải không? Vì vậy, hãy chỉ cần xác nhận. Đây là cách các bạn thực hiện một cuộc tranh luận. Hãy chỉ cần xác nhận. Không thành vấn đề. Chúng ta luôn nói không thành vấn đề. Có phải ngọn lửa là củi không? Không. Không. Vì vậy, ngọn lửa đang hoạt động dựa vào củi phải không? Vậy nên, chúng là những thứ tách biệt nhau. Các bạn đi như thế này trong cuộc tranh luận. Vì vậy, chúng là những thứ tách biệt nhau phải không? Có hay không? Chúng có chạm vào nhau không? Không. Không. Vì vậy, các bạn có thể châm một điếu thuốc bằng cách mở bật lửa cách đó 10.000 dặm. Bởi vì chúng không cần phải chạm vào nhau. Vì vậy, tôi đã cố gắng để tìm một bức ảnh mà đã có một chút khoảng cách giữa ngọn lửa. Ý tôi là khoảng cách đó có thể là 10 triệu dặm. Điều đó không quan trọng. Nếu ngọn lửa không phải là điếu thuốc, thì chúng chạm vào nhau ở đâu? Chúng chạm vào nhau ở đâu? Đâu là điểm tiếp xúc giữa điếu thuốc và ngọn lửa? Nếu chúng không bao giờ chạm vào nhau, thì các bạn không thể châm một điếu thuốc bằng ngọn lửa. Nếu chúng thực sự chạm vào nhau, thì có một phần của nguyên nhân chạm vào kết quả. Tôi đúng chứ? Và trong trường hợp đó, một thứ gì đó trong quá khứ đã biến mất rồi, có thể ảnh hưởng đến một thứ gì đó trong hiện tại. Chắc chắn rồi. Không, nó đã biến mất rồi. Nếu nó đã biến mất trong 1/1000 giây, hoặc nó đã biến mất trong 1 triệu năm, điều đó không quan trọng. Nó đã biến mất rồi. Nó không thể làm bất cứ điều gì. Một thứ gì đó trong quá khứ không thể đốt ngón tay của các bạn, và nó không thể châm một điếu thuốc. Hoặc chúng có tồn tại cùng một lúc không? Dù sao thì, quan điểm của Gisela là gì? Tại sao chúng ta đang nói về tất cả những thứ này? Hãy để con trì tụng các bài chú của Phật Dược Sư, đừng làm phiền con. Tôi đang cố nói, vào thời điểm các bạn hoàn thành bài chú, nó đã biến mất rồi, và nó không thể chữa lành bệnh ung thư. Một thứ gì đó từ 1 triệu năm trước không thể chữa lành bệnh ung thư. Và một thứ gì đó từ 1/2 giây trước đó không thể chữa lành bệnh ung thư, bởi vì nó đã biến mất và nó không tồn tại. Và nó không thể chạm vào bất cứ thứ gì nếu nó không có ở đây. Các bài chú không thể chữa lành bệnh ung thư. Nó không thể là như thế. Ồ, Gisela, con đã nghe nhiều câu chuyện. Người ta đã chữa lành bệnh ung thư của họ bằng việc trì tụng các bài chú. Không. Tâm thức của các bạn đã tạo ra một người đang trì tụng một bài chú. Tâm thức của các bạn đã tạo ra âm thanh. Sau đó tâm thức của các bạn đã tạo ra căn bệnh ung thư đang diễn ra. Nếu các bạn muốn chữa lành bệnh ung thư, tốt, hãy trì tụng các bài chú. Nhưng trước tiên hãy thu thập nghiệp. Nghiệp gì? Cô lập carbon. Cứu sống 1 tỷ động vật, cứu sống 780 tỷ động vật. Tôi nghĩ tôi đã tìm kiếm một cái gì đó trên thế giới. Vì vậy, nếu các bạn ổn định, các bạn gọi nó là gì? Vấn đề bầu khí quyển đang quá nóng hả? Biến đổi khí hậu. Biến đổi khí hậu. Thì các bạn đang có thể cứu sống khoảng 50 tỷ động vật. Chúng ta hãy làm điều đó. Sau đó, các bạn có thể trì tụng các bài chú. Tất cả mọi thứ sẽ xảy ra. Tất cả những thứ kỳ lạ sẽ xảy ra. Gisela sẽ nhận được những chiếc bánh sừng bò mỗi 5 phút. Những điều không thể. Bức ảnh tiếp theo. Có phải nó... Đây là gì?
và hãy chuẩn bị để chứng minh nó. Có gì trong bức ảnh? Nó là một bó củi. Đúng, tại sao nó lại là củi? Củi không phải là củi cho đến khi nó bắt đầu cháy. Cho tới khi các bạn mồi lửa, cho đến khi nó cháy. Vì vậy, nó không thể là củi được, bởi vì nó chưa cháy mà, phải không? Điều tương tự, đừng có bối rối. Tiện thể, chúng ta vẫn đang ở chương mấy nhỉ? Chương 10. Chúng ta vẫn đang nghiên cứu về củi. Ngài Nagarjuna dành rất nhiều thời gian cho chương 10. Nó có vẻ quan trọng với Ngài. Được rồi, hãy xem bức ảnh tiếp theo của chúng ta. Chúng ta vẫn đang ở chương 10. Và chúng ta đang nói về nhân và duyên khởi. Có cách ngắn gọn nào để mô tả về nhân và duyên khởi không? Đức Phật đã nói điều gì đầu tiên khi Ngài dạy về nhân và duyên khởi? Đúng, nếu điều này xảy ra thì điều kia sẽ xảy ra. Ngài đã không nói có 12 liên kết hay quy luật. Vâng, Ngài đã không nói điều đó. Ngài đã nói rằng, hãy xem này, nếu điều này xảy ra, điều kia xảy ra. Ngài có lẽ đã làm như thế này. Nếu điều này xảy ra, điều kia xảy ra. Các bạn hiểu chứ? Đó là nhân và duyên khởi. Sau đó người ta đặt một cái tên hoành tráng cho nó. Nhưng lần đầu tiên, Ngài giải thích nó kiểu như, nếu điều này xảy ra, thì điều kia sẽ xảy ra. Nó giống như những gì mà mẹ của các bạn từng nói. Nếu con làm điều này, con sẽ có điều đó xảy ra. Mẹ của các bạn đã cố gắng dạy các bạn. Vì vậy, đó là nhân và quả. Vì vậy, điều đó có nghĩa là... Hãy suy nghĩ về nó. Điều thứ hai xảy ra. Phụ thuộc vào điều thứ nhất xảy ra. Các bạn hiểu chứ? Nếu các bạn làm điều này, thì điều này sẽ xảy ra. Bây giờ nếu các bạn nói về sự phụ thuộc, điều thứ hai xảy ra, đang phụ thuộc vào điều thứ nhất xảy ra. Nó giống như đây là cốc cà phê và đây là khăn tay. Vì vậy, đây là điều đã xảy ra và đây là nguyên nhân. Nguyên nhân hỗ trợ cho kết quả, phải không? Nếu con làm điều này con yêu, con sẽ có được điều đó con à. Được rồi, bởi vì điều đó phụ thuộc vào điều này, hành động này. Có được điều đó phụ thuộc vào hành động này, đúng chứ? Vì vậy, có một mối quan hệ phụ thuộc. Kết quả dựa trên những nguyên nhân, đúng chứ? Không. Vào thời điểm kết quả xuất hiện, nguyên nhân đã biến mất lâu rồi. Không có thứ gì phụ thuộc cả. Các bạn có thể hủy bỏ tất cả những bản dịch của Sugen. Tất cả đều không thể. Tại sao? Bởi để có sự phụ thuộc, rằng điều xảy ra thứ hai phải phụ thuộc vào điều xảy ra thứ nhất. Và nếu điều này xảy ra thứ nhất đã biến mất, thì không có sự phụ thuộc, chỉ là cái khăn tay rơi trên sàn nhà. Các bạn hiểu chứ? Được rồi, và đó là ý nghĩa thực sự của nó. Vậy thì sự phụ thuộc ở đâu? Bây giờ là câu hỏi $100. Hãy đi đến bức ảnh cuối cùng đó. Các bộ phận của cây bút. Tôi nói một cái gì đó đang phụ thuộc vào một cái gì đó trong bức ảnh này. Tôi nói một cái gì đó đang phụ thuộc vào một cái gì đó trong bức ảnh này. $100. Ai đó nói cho tôi biết cái gì phụ thuộc vào cái gì? Cây bút phụ thuộc vào cái bàn. Tôi đã nghĩ các bạn sẽ nói vậy mà. Còn ai khác muốn thử không? Có lẽ nó phụ thuộc vào những hạt giống. Đúng rồi, tốt. $100 cho Pachi. Đúng, cây bút phụ thuộc vào những hạt giống. Đây là một bức ảnh đố mẹo. Bức ảnh này là một sự đố mẹo. Gisela sẽ nói, ồ, cái gì đang phụ thuộc vào cái gì? Và Gelsi sẽ nói, ồ, cây bút phụ thuộc vào cái bàn. Và sau đó Pachi có thể nói, không, cây bút đang phụ thuộc vào hạt giống của con. Các bạn hiểu chứ? Đó là tất cả. Đó là một bức ảnh thông minh. Tôi đoán là... Tôi không biết nữa. Sau khi tôi chết, ai sẽ là người nhớ được bức ảnh này là gì? Được rồi. Chúng ta bắt đầu nào, bức ảnh tiếp theo. Đợi đã. Không có ở đó. Và có lẽ tôi đang ở nhầm chỗ rồi. Hãy để tôi kiểm tra cái đó. Wow, điều này thật kỳ lạ. Được rồi, chúng ta đã có bó củi. Chúng ta đã có cây bút trên bàn. Ồ, phải, bạn đúng rồi đấy. Được rồi, tốt. Những anh chàng khác đã nói, hãy nhìn này.
Ngài có thể nhìn thấy rằng ngọn lửa đến từ củi. Ví dụ, hãy nhìn này, Ngài Nagarjuna, tôi không quan tâm nếu Ngài nói ngọn lửa là củi, hoặc Ngài nói ngọn lửa thì tách biệt với củi. Thì có vấn đề gì đâu chứ? Nếu Ngài đặt một que diêm lên thanh gỗ khô nào đó, nó sẽ cháy. Bây giờ tôi không quan tâm những thể loại triết lý gì đó của Ngài. Tôi có thể đốt trụi ngôi nhà của Ngài. Hãy xem tôi này. Sau đó Ngài có thể bàn luận về điều đó. Nhưng bất cứ ai cũng có thể thấy rằng khi Ngài đặt một que diêm gần một đống các thứ khô thì nó sẽ cháy. Và sau đó Ngài Nagarjuna trả lời về bức ảnh này. Điểm trọng tâm của bức ảnh này là gì? Đúng, tôi đang nói. Tại sao tôi đã sử dụng kính màu ở đây? Đúng, chỉ vì các bạn nhìn thấy nó theo cách đó, nó không có nghĩa rằng nó là đúng, rằng nó là đúng. Vâng, đôi mắt của các bạn. Thiết bị của các bạn bị hỏng, đó sẽ là câu trả lời của Ngài Nagarjuna. Trên thực tế, hãy lắng nghe điều này, tất cả mọi thứ trong bánh xe luân hồi đều bị hỏng. Các bạn hiểu chứ? Tôi đã mất rất nhiều năm để tìm ra điều đó. Nếu có một điều gì đó được vẽ trong bánh xe luân hồi, bên trong bánh xe, bên trong các viền của bánh xe, nó bị hỏng. Tất cả mọi thứ ở đó thì lộn xộn. Tất cả mọi thứ. Vì vậy, đôi mắt của các bạn, đó là Ngapakeche, liên kết thứ 5. Những ngôi nhà trống, chúng bị hỏng. Chúng bị hỏng, đôi mắt của các bạn bị hỏng. Đừng nói với tôi rằng lửa đốt cháy gỗ. Bởi vì tôi có thể nhìn thấy điều đó. Có phải mọi thứ trên đời đều là màu hồng không? Có phải điện thoại màu trắng của tôi có màu hồng không? Tại sao? Gisela, tại sao thầy lại đang nói như vậy? Bởi vì nếu các bạn đeo kính màu hồng, các bạn sẽ nhìn nó thành màu hồng. Và các bạn thì luôn đeo những chiếc kính này. Các bạn được sinh ra với những chiếc kính này. Và các bạn sẽ đeo chúng cho đến ngày các bạn chết đi. Các bạn được sinh ra với một khiếm khuyết trong mắt của các bạn. Ví dụ nổi tiếng về một khiếm khuyết trong mắt của các bạn là gì? Đục thủy tinh thể. Đúng rồi, kiểu như là các bạn có một vết xước trên con mắt, trên giác mạc của các bạn. Và các bạn nghĩ rằng có một vài tóc trên bồn rửa mặt. Hoặc các bạn nghĩ rằng có một vết nứt trên chiếc bình sứ. Các bạn hiểu chứ? Và nó thực sự chỉ là một vết xước trên nhãn cầu của các bạn. Vì vậy, theo đạo Phật, tất nhiên là tâm trí của các bạn hiểu lầm về tất cả mọi thứ. Nhưng vấn đề còn tồi tệ hơn nữa. Nhãn cầu của các bạn bị hỏng. Các bạn luôn nhìn nhận mọi thứ theo một cách sai lầm. Khi các bạn nghĩ rằng các bạn nhìn thấy một que diêm gây ra một ngọn lửa, hay khi các bạn nghĩ một bài chú đang chữa lành bệnh ung thư, các bạn đang có một vấn đề với đôi mắt của các bạn. Đó không phải những gì đang diễn ra. Vậy thưa Gisela, điều gì đang thực sự diễn ra? Các bạn đã cứu sống rất nhiều động vật, tôi không biết nữa, trồng một khu rừng ở núi Kim Cương. Rồi lượng oxy đó đã cứu được nhiều động vật. Và sau đó, các bạn trì tụng các bài chú và các bạn có thể chữa lành bệnh ung thư. Các bạn hiểu chứ? Đó là tất cả. Nếu Ngài Nagarjuna đúng, chúng ta phải đối xử tốt với động vật và cả những người khác nữa. Được rồi, tiếp theo. Bức ảnh này được kết nối với điều này, $100. Hãy nói cho tôi biết tại sao. Bức ảnh này được kết nối với điều này. Lửa, đầu bếp, bánh pizza. Đúng rồi, tốt, $100 cho người đàn ông trẻ. Bạn hãy tự báo lại nhé. Được rồi, nếu bạn không báo lại, đó không phải là vấn đề của tôi. Bánh pizza được làm xong vào thời điểm nào? Bánh pizza được làm xong vào thời điểm nào? Vào thời điểm nào? Vì vậy, có ngọn lửa trong quá khứ, có ngọn lửa trong tương lai, và có ngọn lửa ở thời điểm này. Và điều đó tiếp tục chuyển động. Khoảnh khắc hiện tại vẫn tiếp tục chuyển động. Thời điểm hoàn hảo đó là gì? Nhân tiện cái gì đã nướng chín chiếc bánh pizza một cách hoàn hảo? Các bạn đã làm bữa tối cho một ai đó khác 2 tuần trước và các bạn đã không làm cháy nó. Các bạn đã làm bữa tối cho một ai đó 2 tuần trước, các bạn đã không làm cháy nó. Sau đó các bạn đã đến Rotten Johnny và mua một chiếc bánh pizza và nó thật hoàn hảo. Tại sao? Anh ấy đã tìm ra ranh giới bất khả thi giữa nấu chưa chín và nấu quá chín. Đâu là ranh giới giữa nấu chưa chín và nấu quá chín? Ở phần nào của căn phòng mà các bạn đã bước lên rồi? Gặp phần nào của căn phòng mà các bạn vẫn chưa bước lên? Vì cả hai đều đã biến mất.
Một cái đã xảy ra rồi, một cái thì chưa xảy ra. Chúng không có ở đó. Chúng gặp nhau ở đâu? Chúng không thể gặp nhau ở bất cứ đâu. Chúng không ở đây trong căn phòng này. Tất cả đều đang đến từ các bạn. Khi các bạn bước qua một cánh cửa, điều gì thực sự đang xảy ra? Những hình ảnh. Đúng vậy. Hình ảnh nhỏ, hình ảnh lớn hơn, dán khung cửa lên. Hình ảnh nhỏ, hình ảnh lớn hơn, hình ảnh lớn hơn, hình ảnh lớn hơn, hình ảnh nhỏ, hình ảnh nhỏ. Một lần tôi có đọc một cuốn sách hay, Ursula Le Guin. Đó là một câu chuyện ngắn. Đó là về một cái cây đã làm việc quá sức. Tại sao? Đó là một cây cổ thụ. Nó giống như một cây cổ thụ 500 năm tuổi. Vào thời gian trước đây, khi mọi người đi bộ, hoặc có những chiếc xe chở hàng, cuộc sống có thể chịu được. Ý của bạn là gì? Thì khi họ đến gần tôi hơn, tôi phải lớn lên. Và rồi khi họ bước đi, tôi đã phải thu nhỏ lại. Và bạn biết đấy, tôi vẫn ổn. Nhưng bây giờ là 80 dặm một giờ. Làm thế quái nào mà họ lại mong đợi tôi lớn lên và thu nhỏ lại trong 1/10 giây? Nó quá căng thẳng. Cây đang phàn nàn về việc tôi phải lớn lên khi họ đến gần hơn và tôi phải thu nhỏ lại thật nhanh khi họ lái xe đi. Nó quá nhiều, nó quá nhanh. Đó là những gì thực sự đang xảy ra. Cảm ơn bạn cây. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Và điều gì là điều yêu thích? Các bạn gọi nó là gì? Nó không phải là lời phàn nàn. Nó tương tự. Gisela thì luôn luôn phàn nàn. Vâng, phàn nàn thì tốt. Gisela thì luôn luôn. Gisela luôn đưa ra một phát biểu nào đó liên quan đến một con rùa với $100. Ai có thể nói cho tôi biết? Phát biểu nào mà Gisela thích đưa ra về con rùa đặc biệt này? Rằng nếu các bạn nghĩ rằng thế giới đang được mang trên lưng con rùa thì điều đó có nghĩa là mọi thứ bên trong thế giới mà họ nghĩ cách mà nó đã được tạo ra là sai. Tốt, đúng, $100 cho bạn. Đừng quên nói với sếp của tôi. Vì vậy, tôi không biết nữa. 3.000 năm trước ở Ấn Độ, mọi người tin rằng cả thế giới đã được nâng đỡ bởi một con rùa. Rằng nó là phẳng. Và nó đã được nâng đỡ bởi một con rùa. Nếu các bạn hiểu sai cách cả thế giới đã diễn ra như thế nào, thì các bạn cũng hiểu sai mọi thứ trong cuộc đời của các bạn. Nếu các bạn hiểu sai cách lửa đốt cháy gỗ, thì các bạn phải hiểu sai các bài chú chẳng hạn. Các bạn phải vậy. Và tôi đưa cho các bạn một khả năng. Có bao nhiêu người ở Ấn Độ cổ đại hiểu về hình dạng của thế giới một cách chính xác? Số 0, không ai cả. Cho là 10 triệu, 50 triệu, tôi không biết có bao nhiêu người đã sống tại thời điểm đó. Bao nhiêu % trong số họ là sai? 100%, 100%. Vậy, theo lý thuyết, nó có thể là chúng ta cũng sai 100%. Nó đã xảy ra trong quá khứ rằng mọi người đã có ý tưởng sai về bao nhiêu thứ nhỉ? Tất cả mọi thứ. Các bạn phải nói như thế. Tất cả mọi thứ. Và có lẽ chúng ta cũng đã sai về tất cả mọi thứ. Và vì vậy, nếu các bạn sai về các ngọn lửa, hay các bạn sai về cách những cái cây phát triển, hay các bạn sai về cách mà người chồng của các bạn la mắng các bạn, vậy thì có thể các bạn sai về mọi thứ. Các cô vợ thì sai nhiều hơn mấy anh chồng. Tôi có thể nói vậy không, Pachi? Tôi nghĩ rằng nó là sự thật. Chỉ đùa thôi. Nó luôn luôn là người chồng trong nhà bếp, đúng không? Dù sao thì hãy xem xét cái khả năng đó. Nếu ngài Nagarjuna là đúng trong cuốn sách này, nếu cuốn sách này là đúng, thì mọi thứ các bạn nghĩ đều là sai. Và điều đó có nghĩa là mọi hành động mà các bạn đã từng làm trong cuộc sống của mình đều là sai. Khi các bạn bật công tắc để bật cái đèn này, nó đã là một sai lầm. Điều đó đã được dựa trên một sự hiểu sai. Khi các bạn vặn chìa khóa để khởi động chiếc xe hơi của các bạn thật điên rồ. Các bạn nên tìm một ai đó để cho đi nhờ một chuyến. Sau đó hãy cố gắng khởi động chiếc xe hơi của các bạn. Nếu không thì chiếc xe hơi của các bạn có thể không khởi động một ngày nào đó. Điều mà tất nhiên là không bao giờ xảy ra. Bức ảnh tiếp theo.
Bức ảnh này nhân tiện, chúng ta đang ở chương 11. Vì vậy, đây là chương thứ 3 mà chúng ta đã làm việc. Nhân tiện, không phải mỗi lớp đều là một chương riêng biệt, một vài lớp học đã chiếm, một số chương đã chiếm nhiều hơn một lớp. Nhưng chúng ta đã học chương 11. Chương 11 được gọi là một sự nghiên cứu về một sự khởi đầu đầu tiên và một sự kết thúc cuối cùng cho mọi thứ. Có một sự khởi đầu đầu tiên và có một sự kết thúc cuối cùng cho mọi thứ không? Khi họ đã hỏi Đức Phật, vũ trụ đã có, vòng luân hồi Sansara đã có một khởi đầu không? Vòng luân hồi có một kết thúc không? Ngài đã nói gì? Bạn nói gì? Thì đúng, nhưng sau đó. Câu hỏi là gì? Họ đã không hỏi có hay không. Họ hỏi, Ngài có thấy không? Đúng rồi, nó có hiển nhiên với Ngài không? Ngân bà, nó có hiển nhiên với Ngài không? Và vì vậy bức ảnh này có nghĩa là để mô tả. Nếu các bạn hỏi tôi liệu mọi thứ có một sự khởi đầu không, tôi có thể trả lời các bạn theo hai mức độ. Nếu các bạn hỏi tôi liệu mọi thứ có một sự khởi đầu hay không, tôi có thể trả lời các bạn theo hai mức độ. Theo một mức độ hiển nhiên, tôi có thể nói là không, bởi vì tất cả mọi thứ có một nguyên nhân, do đó không có thứ gì có, không có sự bắt đầu cho mọi thứ. Theo một mức độ sâu hơn, tại sao chúng ta nghĩ bất kỳ thứ gì bắt đầu? Lớp học này đã bắt đầu khi nào? Khoảng 100 năm trước. Lớp học này đã bắt đầu khi nào? Khi những hạt giống trong tâm thức của các bạn nở. Lớp học này, theo một mức độ sâu hơn, lớp học này đã không có sự bắt đầu. Lớp học này đã không bắt đầu. Những hạt giống của các bạn đã nở ra. Các bạn hiểu chứ? Đừng hỏi tôi lớp học đã bắt đầu chưa. Đừng hỏi tôi lớp học đã bắt đầu cách đây bao lâu rồi. Các bạn có để ý rằng tôi đang không sử dụng bộ đếm thời gian nữa không? Tôi không quan tâm. Đừng hỏi tôi khi nào lớp học này đã bắt đầu. Tôi không quan tâm. Lớp học này đã bắt đầu khi những hạt giống của các bạn nở ra. Các bạn có thể trả lời câu hỏi của riêng các bạn. Đừng hỏi tôi bao nhiêu phút đã trôi qua. Đó không phải là câu trả lời. Đó là lý do tại sao Đức Phật, khi họ đã hỏi Ngài câu hỏi này vào thuở ban đầu, Ngài đã nói, câu trả lời đầu tiên của Ngài cho câu hỏi này là gì? Lung mà tèn. Vâng, điều đó có nghĩa là Ngài đã từ chối trả lời. Đừng hỏi những câu ngốc nghếch. Thưa Gesela, lớp học này đã bắt đầu lúc mấy giờ? Lớp học này đã bắt đầu cách đây bao nhiêu phút rồi? Đừng hỏi tôi một câu hỏi ngốc nghếch. Tại sao đây là một câu hỏi ngốc nghếch? Nó đã bắt đầu khi những hạt giống của các bạn nở ra. Các bạn hiểu chứ? Đừng đổ lỗi cho tôi. Các bạn đã tạo ra lớp học này. Đó là vấn đề của các bạn. Nếu nó diễn ra quá lâu, đó là lỗi của các bạn. Hãy đi vào phòng tắm và hét vào tấm gương. Đó là DCI. Có lẽ tôi phải trả một khoản hoa hồng cho DCI lúc này. Được rồi, tôi chỉ đùa thôi. Tiếp theo là gì nào? Điều này được mô tả như là sự khác biệt giữa việc tạo ra một thứ gì đó từ không gì cả và tạo ra một thứ gì đó từ một thứ gì đó. Tất cả mọi thứ là nhân tạo. Thế giới là nhân tạo. Không có thứ gì là thật. Bao nhiêu phần của thế giới là nhân tạo? Tất cả mọi thứ. Vậy nó là trống rỗng phải không? Đúng vậy. Nó có tồn tại không? Có. Nó có thật không? Thì đúng. Ý tôi là đi ra ngoài và đứng trước một chiếc xe hơi và nói cho tôi chuyện gì xảy ra. Nó vẫn đang còn bị gãy đó. Nhưng trong một ý nghĩa nó không có thật, nhưng đến từ các bạn. Và nhân tiện, chúng ta vẫn đang trong chương 11. Cố gắng xem liệu có bất cứ thứ gì đã từng bắt đầu hoặc bất cứ thứ gì đã từng dừng lại không. Vì vậy, nó là nhân tạo phải không? Phải. Nó đã xảy ra phải không? Không. Nó đã xảy ra từ các bạn phải không? Phải. Các bạn hiểu chứ? Được rồi, chúng ta hãy đi đến chương tiếp theo. Chúng ta đang di chuyển đến chương 12 mà tôi sẽ nhắc nhở các bạn là một sự nghiên cứu về liệu nỗi đau đã được tạo ra bởi nỗi đau hay một thứ gì đó khác. Và khi đó, tiêu đề của chương này có thể được đọc theo một cách khác. Nỗi đau trong cuộc sống của các bạn đã được tạo ra bởi các bạn hay bởi một ai đó khác. Rắc rối trong cuộc sống của các bạn là lỗi của các bạn hay là lỗi của chồng các bạn hay là lỗi của vợ các bạn? Có phải rắc rối trong cuộc sống của các bạn được tạo ra bởi các bạn hay bởi một ai đó khác? Hoặc các bạn có thể nói nỗi đau tạo ra nỗi đau hay sự không đau tạo ra nỗi đau. Có hai cách để đọc tiêu đề chương này. Và chúng ta có 4 khả năng. Số 1,
Và nhân tiện đây, những điều này đang đại diện cho 4 trường phái khác nhau của tư tưởng cổ xưa, và đó là cách mà chúng ta sẽ bắt đầu chương này. Nỗi đau đến từ đâu? Thứ nhất, nỗi đau đã được tạo ra bởi chính nó. Quan điểm của trường phái Sankhya là gì? Chúa đã tạo ra nỗi đau, đúng không? Quan điểm thứ hai, có phải nỗi đau được tạo ra bởi một thứ gì đó, không phải là Michael không? Khi Michael chạm vào một cây xương rồng và bị đau, có phải một thứ gì đó bên ngoài Michael đã làm tổn thương Michael, phải không? Đúng, các bạn có thể nói như vậy. Có phải là cả hai? Cả Chúa và một thứ gì đó khác, phải không? Phái Kỳ Na nói điều đó. Đó là một tôn giáo ở Ấn Độ nói điều đó. Và sau đó, nó chỉ đã xảy ra và không ai làm nó xảy ra, phải không? Đó là một quan điểm từ Chavakas. Đó là một trường phái nào đó của Ấn Độ cổ. Những người không tin vào nghiệp. Vì vậy, đây là 4 khả năng. Chúng ta thường nói nỗi đau được tạo ra bởi một thứ gì đó, chứ không phải tôi, giống như cây xương rồng đó đã gây ra. Cây xương rồng đó đã làm đau ngón tay của tôi. Hãy đi đến bức ảnh tiếp theo. Bây giờ, đây gần như chỉ là cuộc tranh luận bình thường mà tôi đã cho phép trong lớp học này, trong toàn bộ khóa học này. Đây là một cuộc tranh luận bình thường. Nếu tôi nói với các bạn, sự đau khổ của người nhân viên này đang được tạo ra bởi một ai đó khác, hay chính anh ấy, câu trả lời của các bạn là gì? Người nhân viên này bị đau khổ. Nếu các bạn đã từng là một nhân viên ở một công ty lớn, các bạn trải qua chuyện này gần như mỗi ngày. Ai gây ra những rắc rối cho người nhân viên này? Ai đang làm tổn thương người nhân viên này? Chính anh ấy. Đó là tất cả. Tôi đã cố gắng để đưa một điều bình thường vào bức ảnh này. Nó giống như người sếp đang làm tổn thương người nhân viên. Có 2 vấn đề nổi tiếng trong cuộc sống. Một là ông chủ của các bạn đối xử với các bạn như thế nào, và một là người bạn đời của các bạn đối xử với các bạn như thế nào. Chỉ có 2 điều đó. Những đứa trẻ dường như là tập hợp con của vợ chồng. Và điều này thì rất phổ biến nếu các bạn đã làm việc trong một công ty lớn. Một ai đang la mắng các bạn, một ai đó đang làm tổn thương các bạn. Ai đang bị tổn thương? Anh ấy bị tổn thương bởi chính mình, hay anh ấy bị tổn thương bởi một ai đó khác? Bởi chính anh ấy. Anh ấy đang bị tổn thương bởi chính anh ấy. Điều này thật dễ dàng. Đó đã là một câu hỏi bình thường. Được rồi, chúng ta tiếp tục đến chương 13. Và chương 13 đã được gọi là một sự nghiên cứu của các yếu tố. Và những gì nên có. Câu hỏi mà các bạn nên hỏi bản thân mình là tại sao họ lại dạy chương này? Để thêm vào chương nào? Thôi nào, chương đầu tiên. Chương đầu tiên được gọi là một sự nghiên cứu về các điều kiện, các nguyên nhân và các điều kiện. Và bây giờ, 13 chương sau, họ đang sử dụng cùng một thứ, các yếu tố. Tất cả điều đó về cái gì? Đáng lẽ nó nên được đặt tên là, đáng lẽ chương này nên được đặt tên là một sự nghiên cứu về. Đây là một manh mối trong bức ảnh. Thật và không thật. Thật và không thật. Đúng rồi. Giả và thật. Hoặc một sự nghiên cứu về ảo ảnh. Đó sẽ là một cái tên tốt hơn cho chương này. Nó thực sự là một sự nghiên cứu về ảo ảnh. Bây giờ, phải hỏi điều này. Tôi đang gặp rắc rối với điều này. Hãy lấy bức ảnh đó. Hãy sử dụng bức ảnh đó. Sử dụng cái ví. Hãy sử dụng cái ví. Nó có thật hay không? Đúng, nó là có thật, nhưng nó là giả. Nó có thật, nhưng nó là giả. Không, nó là giả, nhưng nó có thật. Tôi xin lỗi. Được rồi. Nó là giả, nhưng nó có thật. Ý tôi là gì? Nó là đồ giả. Đó là một sự bắt chước. Đúng, đó là một chiếc Gucci giả. Nhưng các bạn vẫn có thể mang theo chiếc ví của mình trong này. Được rồi, các bạn hiểu chứ? Có thật giả. Không, tôi xin lỗi. Giả có thật. Nó có phải được trông như thế không? Không. Nó có thể hoạt động không? Có. Thế giới có giống như cách nó được trông thấy không? Không. Nó có hoạt động không? Có. Nếu các bạn không tin tôi, hãy đến đứng trước một chiếc xe hơi và nói cho tôi chuyện gì xảy ra. Liệu phần sắt không thật trong phần cản của xe có làm gãy cái chân không thật của các bạn không? Có. Chúng tôi đang không nói rằng không có gì quan trọng và không có gì là thật. Anh chàng, bây giờ anh chàng kia nói, hãy nhìn này. Liệu những chiếc lá cây có thay đổi vào mùa thu không?
Liệu màu sắc của những chiếc lá có thay đổi khi mùa thu đến không? Liệu những chiếc lá có chuyển từ xanh sang vàng không? Có hay không? Có, đúng. Những chiếc lá đã là màu xanh lúc ban đầu đúng không? Vâng, đúng. Vậy chúng đã có một đặc tính khi chúng bắt đầu đúng không? Chúng đã có màu xanh phải không? Những chiếc lá màu xanh thì có màu xanh đúng không? Đúng, vậy thì chúng có một bản chất, chúng là màu xanh. Nếu chúng đã không có một bản chất của màu xanh, làm thế nào chúng có thể đổi sang màu khác? Nếu màu xanh đã không có trong chúng, làm thế nào chúng có thể trở thành màu vàng? Các bạn hiểu chứ? Đó là một câu hỏi hợp lý. Nếu những chiếc lá đã không phải là màu xanh trong chính chúng, tại sao các bạn nói chúng đã chuyển sang màu vàng? Bây giờ đây là lập luận tiếp theo. Nhân tiện đây, chúng ta nói rằng nếu những chiếc lá đã là màu xanh thì chúng sẽ không bao giờ đổi thành màu vàng. Đó là tất cả. Lập luận của các bạn chứng minh rằng các bạn sai. $100 cho bức ảnh này. $100 cho bức ảnh này. Nó là một bức ảnh khó. Tôi sẽ cho các bạn một manh mối. Nó phải dựa trên tính không. Thôi nào, hãy nghĩ về nó. Tôi đã kể cho các bạn một câu chuyện đùa về trụ trì tu viện chưa? Tôi đã kể cho các bạn về câu chuyện đó chưa? Còn về... Không, nó là một câu chuyện khác. Tôi đoán tôi đã quên kể cho các bạn câu chuyện này. Gaie là gì? Gaie là kết thúc của khóa tu mùa hè. Vì vậy, trong 3 tháng vào mùa hè, tất cả những người đã xuất gia hầu hết phải ở bên trong. Tại sao? Vì vậy các bạn không dẫm lên những con bọ. Vì vậy các bạn không dẫm lên những con bọ. Vì vậy ở Ấn Độ vào mùa mưa của mùa hè và sau mùa mưa, có hàng triệu con bọ ở xung quanh. Nếu các bạn bước đi bất kỳ nơi đâu, các bạn sẽ giết chết rất nhiều động vật. Vì vậy, nhìn chung, cố gắng ở nhà. Nó giống như virus, các bạn gọi nó là gì? Đóng cửa. Nói chung, hãy cố gắng ở nhà, nó sẽ an toàn hơn. Đừng đi ra ngoài. Nếu các bạn có thể giúp nó, đừng đi ra ngoài. Đó là khóa tu mùa hè. Gaie có nghĩa là sau đó các bạn được phép ra ngoài. Và nó giống như ngày nay ở Arizona. Tất cả mọi người đã ra ngoài. Tất cả mọi người đã ra ngoài, đến nỗi các bạn hoàn toàn không thể đặt trước được nhà hàng cho tuần này. Hãy quên nó đi. Đó là lý do tại sao chúng tôi phải tự mình chơi rock and roll. Vậy là mọi người ra ngoài. Và trong tu viện, các bạn có thể chơi các trò chơi trong một tuần. Và các bạn có thể nghe radio. Các bạn có thể chơi những trò chơi cờ bàn. Các bạn có thể chơi bóng đá. Các bạn có thể chơi trò chơi trên bàn. Các bạn có thể chơi carom, bida ngón tay. Đó là một trò chơi rất phổ biến. Và các bạn có thể nghe radio. Lúc này, điều kỳ diệu đó là đột nhiên, mọi người đều có một cái radio. Nó thực sự là một điều kỳ diệu. Vì vậy, tôi nhớ một câu chuyện đùa. Tôi muốn nói là tôi đã có một chút rắc rối với một trong các vị cựu trụ trì, với một vị trụ trì mà đã qua đời sau đó. Chúng tôi đã có một sự không đồng thuận về việc liệu tất cả các tu sĩ đều xứng đáng có được nước hay không. Và tôi đã trả tiền cho hệ thống nước và tôi xây dựng nó. Vì vậy dù sao, đây là cách tôi đã trở thành người bạn thân nhất của ông. Tôi đã tới phòng của ông để có một cuộc thảo luận với ông. Nó là Gaie. Và ông là một vị trụ trì rất cứng nhắc. Đang ngồi trên sàn, dạng chân và tay ra với y áo của ông trải khắp mọi nơi. Và ông đang chơi một trò chơi cờ bàn với một trong số các tu sĩ trẻ. Và tôi kiểu như, nó đã phát ra từ miệng của tôi. Hãy nói mê là, xin lỗi, chi là, mê sona, tất cả đi, chi là, mê sona, tất cả đi, là cái quái quỷ gì thế? Nếu nước bắt lửa, chúng ta sẽ làm gì? Làm thế nào các bạn sẽ đưa nó ra? Các bạn hiểu chứ? Nếu người đàn ông mà phụ trách cho việc đảm bảo những đứa trẻ không chơi các trò chơi trong tu viện lại đang chơi một trò chơi với một trong những đứa trẻ, thì tôi sẽ gọi ai để báo cáo điều này? Đó là ông ấy. Điều đó thực sự làm cho tôi nổi tiếng với người đàn ông này. Tại sao tôi đang nêu điều đó ra? Các bạn càng lớn bao nhiêu thì các bạn càng mạnh bấy nhiêu, đúng chứ?
Tôi sẽ cung cấp cho các bạn một manh mối, đó là về tính không. Tốt hơn tôi nên nói cho các bạn, hoặc là chúng ta sẽ không bao giờ hoàn thành lớp học này. Nếu các bạn là một Phật tử, và nếu các bạn đang nghiên cứu về tính không, và khi các bạn nghiên cứu về tính không, các bạn có bản năng rằng tính không đang đến từ phía của chính nó. Các bạn đã phá hủy liều thuốc giải độc duy nhất trên thế giới. Một Phật tử được giáo dục sai sẽ nguy hiểm hơn bất kỳ ai. Một Phật tử được giáo dục sai cách thật sự là một điều nguy hiểm. Một Phật tử sử dụng các bài chú mà không hiểu tại sao các bài chú hiệu quả thì nguy hiểm. Bởi vì họ đi xung quanh rao bán một điều gì đó không hoạt động. Nó giống như một người bán những cái bình chữa cháy không hoạt động. Điều gì có thể bất chấp đạo lý hơn là bán những cái bình chữa cháy mà các bạn biết chúng không hoạt động? Điều gì có thể tàn nhẫn hơn là đi bán 100 cái bình chữa cháy, sau đó một nơi bị cháy và nó không hoạt động? Theo một cách nào đó, chúng ta phải giáo dục chính mình về tính không thực sự là gì. Bởi vì nếu các bạn hiểu sai về tính không, nó sẽ không bao giờ hiệu quả đối với các bạn. Và sau đó các bạn sẽ luôn luôn đau khổ. Các bạn hiểu chứ? Và tương tự với các bài chú. Nếu nước bắt lửa, nếu tính không là tự, nếu các bạn nghĩ tính không là tự tồn tại, thì chúng ta sẽ gặp một vấn đề. Sau đó, chúng ta không thể sửa bất cứ điều gì. Các bạn hiểu chứ? Tôi không biết liệu các bạn có nhớ điều này không? Tôi không nhớ liệu tôi đã thực sự giải thích nó chưa. Tôi nghĩ một số bức ảnh chúng ta đã bỏ qua. Đúng không, Pachi? Tôi xin lỗi. Chúng ta đang ở chương mới, chương 14 về Sansaga. Chuyên môn tiếng Phạn của tôi đã đi vào phòng tắm. Sansaga là gì? Nó có nghĩa là tiếp xúc giữa mọi thứ. Làm thế nào để mọi thứ chạm vào nhau? Có vẻ chính xác là rất nhiều điều trong Nagarjuna dựa vào câu hỏi này. Liệu có bất cứ thứ gì có thể chạm vào một thứ khác không? Tôi sẽ nói cho các bạn những gì Ngài Nagarjuna sẽ nói về bức ảnh này. Nếu các bạn muốn có tiền đủ nhiều để làm tổn thương một ai đó để có được nó, các bạn không thể chạm vào số tiền đó. Nếu các bạn muốn có tiền đủ nhiều để cạnh tranh với một người nào đó khác để có được số tiền đó, thì các bạn sẽ không bao giờ chạm vào được. Tiền không thể chạm vào tay của các bạn. Điều đó có nghĩa là các bạn không thể giữ tiền, phải không? Không, điều đó chỉ có nghĩa là tiền là không thật. Tại sao? Nó trông giống như các bạn đã nhận nó bằng cách lấy nó, nhưng các bạn đã không làm như vậy. Các bạn đã có nó bởi sự hào phóng. Các bạn đã có nó bằng cách quyên góp cho câu lạc bộ Doro tuần trước. Và số tiền mà các bạn nghĩ rằng các bạn đã lấy cắp không phải là số tiền các bạn đã lấy cắp. Đây là số tiền các bạn đã có được bởi vì các bạn đã quyên góp vào tuần trước. Các bạn hiểu chứ? Cô ấy không có bất kỳ đồng nào trong tay của cô ấy, bởi vì cô ấy nghĩ nó đã đến từ việc ăn cắp. Nhưng nó đã không phải là như thế. Điều đó không thể. Bức ảnh tiếp theo. Bài học này là gì? Các bạn còn nhớ không? Thấp và cao. Đúng. Nhưng với bối cảnh nào? Liệu các bạn có thể có sự thấp bé mà không có sự cao ráo không? Đúng. Liệu các bạn có thể nhận ra? Cái gì? Liệu các bạn có thể nhận ra sự thấp bé? Đúng, không có một người cao. Và câu trả lời của một người Phật tử là? Vâng. Đúng, bởi vì nó đang đến từ tâm thức của các bạn. Tôi đã nghe được những lời giải thích kỳ lạ từ những Phật tử người Mỹ chưa qua đào tạo nói rằng đạo Phật là tất tần tật về. Thực tế thì có một ai đó đã viết một cuốn sách về điều đó. Đạo Phật thì tất tần tật là về sự so sánh. Các bạn gọi nó là gì? Thấp bé, mà các bạn không thể nhìn thấy. Thấp đến từ cao. Về cơ bản, điều đó đang nói rằng tất cả mọi thứ đều là sự phụ thuộc, nhân và duyên khởi, có nghĩa là các bạn không thể nhận ra thấp cho đến khi bạn có cao. Và điều đó sai hoàn toàn, vì Đức Phật không bao giờ nói bất cứ điều gì như thế. Trong thực tế, Đức Phật sẽ nói ngược lại. Là điều gì? Các bạn có thể nghĩ một cái gì đó là cao, mà không có một cái gì đó là thấp, bởi vì nó đang đến từ tâm thức của các bạn. Đó là tất cả. Nó không phụ thuộc vào hai đối tượng bên ngoài, so sánh với chúng. Đó không phải là nơi mà một thứ thấp đến từ tâm thức của các bạn. Các bạn có thể có rất nhiều thứ thấp mà không có những thứ cao. Trên tất cả. Các bạn có thể tìm thấy những cuốn sách đó.
Thật đáng kinh ngạc. Bức ảnh tiếp theo. Tôi không biết liệu các bạn còn nhớ không, nhưng chúng ta hãy quay lại ví dụ dễ nhất. Có một phần của con đường mà các bạn đã bước đi trên nó rồi. Có một phần của con đường mà các bạn đã chưa tới được. Và có một phần của con đường ở giữa. Một phần của con đường có. Nhân tiện, chương này nói về Sansaga, có nghĩa là sự tiếp xúc. Liệu phần của con đường mà các bạn đã bước đi rồi có thể tiếp xúc với phần của con đường mà các bạn sẽ bước đi không? Có. Không thể. Trừ khi các bạn không nhìn quá gần. Và đó là một nguyên lý của Đạo Phật. Trừ khi các bạn không nhìn quá gần. Matak Machepa nói Matak Machepa. Không cần sự nghiên cứu. Không cần kiểm tra. Ý tôi là nếu các bạn lo lắng, nếu các bạn đang cố gắng để lái xe trở lại Rim Rock buổi chiều nay để được ngủ trưa đúng giờ, và các bạn ngồi đó và lo lắng về phần nào của con đường các bạn đã lái xe trên đó rồi, phần nào của con đường các bạn đã không lái xe, các bạn sẽ gặp một tai nạn xe hơi đó, các bạn sẽ không bao giờ về đến nhà. Có những thời điểm thích hợp trong cuộc đời của chúng ta, khi mà việc các bạn chỉ nên làm là lái xe về thẳng nhà, và đừng lo lắng về việc các bạn đang ở đâu. Các bạn sẽ bị tai nạn xe hơi đấy. Vì thế nó được gọi là Matak Machepa. Liệu phần của con đường đến Rim Rock mà tôi đã lái qua có bao giờ tiếp xúc? Liệu chúng có bao giờ giao nhau không? Đó là điểm. Đã bao giờ chạm vào phần của con đường tôi vẫn chưa chạy tới. Nhìn này, có những lúc trong đời, khi các bạn không muốn lo lắng về nó, chỉ cần đừng va chạm giao thông trong lễ phục sinh, và đừng đụng vào bất kỳ ai cả. Khi các bạn về đến nhà, trước giấc ngủ trưa, các bạn có thể nghĩ về nó. Matak Machepa, có nghĩa là liệu chúng có giao nhau không? Đúng rồi, nếu các bạn không nhìn vào nó quá gần. Nếu các bạn không nhìn vào nó quá gần, nguyên lý rất nổi tiếng của Đạo Phật. Con nên trì tụng bài chú hay không nên trì tụng các bài chú? Này, hãy thư giãn và trì tụng các bài chú của các bạn. Nhưng chúng không hiệu quả. Tôi biết chúng không hiệu quả, nhưng chúng sẽ hiệu quả. Chỉ cần tử tế với mọi người và bài chú của các bạn sẽ hiệu quả. À, được rồi, tốt. Con không phải dừng các bài chú của mình. Gisela chưa bao giờ nói đừng trì tụng các bài chú. Gisela đã nói hãy trì tụng các bài chú với trí tuệ và rồi chúng sẽ hiệu quả. Nhưng nếu con không có trí tuệ, con vẫn có thể trì tụng các bài chú của con phải không? Phải. Nó sẽ giúp con phải không? Phải. Ý định của các bạn rất mạnh mẽ. Cứ làm đi. Nhưng sau đó hãy cố gắng nghiên cứu tại sao chúng hiệu quả. Đó là cuốn sách này. Nhân tiện, đây là cuốn sách nổi tiếng nhất về lý do tại sao các bài chú hoạt động. Trong thực tế, tác giả đã là Tantrika cao nhất trong lịch sử Ấn Độ. Hiển nhiên rồi. Có thể có một sự kết nối. 8.000 trang của những cuốn sách về những ý tưởng của Ngài về Tantra. Có thể Ngài đã biết mình đang nói về điều gì. Bức ảnh tiếp theo là gì? Một ai đó hãy kể cho tôi một câu chuyện. Kem thật hay là... Đúng. Bây giờ hãy kể cho tôi câu chuyện này. Thôi nào, đừng để tôi lặp lại câu chuyện. Gisela đã từng lái xe cho Lama của thầy. Đúng, Gisela đã từng lái xe cho Lama của mình. Trong 20 năm, mỗi tháng, 500 lần. Đúng, một khi họ dừng lại. Đúng rồi, chúng tôi đã dừng lại ở Howard Johnson, kế bên cây cầu Delaware. Có lẽ bây giờ sẽ phải đặt một tấm bảng ở đó. Và Rinpoche sẽ nói với quý cô đó rằng thầy không muốn kem nhân tạo đó. Có nghĩa là nếu nó được tạo ra thì nó không tự nhiên. Chúng ta đang tạo ra thế giới. Nó rất giống với kem bột, trái ngược với kem thật. Nó có hoạt động không? Chà, đó là một câu hỏi. Bức ảnh tiếp theo. Nhân tiện, chúng ta đã chuyển sang chương 15, có tên là Một sự nghiên cứu về Rangsin. $100 tim. Hãy cho tôi một sự dịch thuật hay cho Rangsin trong trường hợp này. Mà có nghĩa là nó không phải là điều mà các bạn thường biết. Nó không phải. Ồ, tôi gần như đã nói điều đó cho các bạn. Nó không phải là bản chất ở đây. Ý tôi là có một từ tốt hơn từ mà các bạn có thể sử dụng. Chà, cái gì trong tự tánh? Cho tôi từ đó. Chúng tôi tìm thấy một từ tốt hơn. Trên thực tế tôi sẽ thay đổi bản dịch của mình. Dù sao thì đặc tính. Mọi thứ có một đặc tính không? Liệu chúng có một đặc tính tự nhiên không? Và ví dụ đầu tiên chúng ta có là một ai đó hãy giải thích ví dụ cho tôi. Nhân tiện, đây có phải là bức ảnh cuối cùng không? Không, chúng ta vẫn còn một vài bức ảnh nữa. Chuyện gì đang xảy ra ở đây?
Hai người chồng rơi vào hai tình huống. Trong nhà bếp, khi các bạn có cuộc tranh cãi với chồng của các bạn, có hai thái cực mà các bạn có thể rơi vào. Thái cực đầu tiên là một thái cực mà mọi người đều rơi vào. Sự hiểu sai phổ biến nhất khi các bạn đang có một cuộc tranh cãi với chồng là gì? Nó đang không đến từ tôi. Tôi không biết hôm nay anh ấy bị sao nữa. Anh ấy đói, anh ấy đã có một ngày tồi tệ, đã có kẹt xe rất nhiều. Chúng ta tạo ra tất cả những lý do này. Tại sao anh ấy xấu tính với các bạn? Đó là một thái cực. Anh ấy đang đến từ phía của chính anh ấy. Bây giờ thái cực thứ hai là chỉ rơi vào bởi những Phật tử được huấn luyện tồi. Đúng, nếu anh ấy không đến từ phía của anh ấy, các bạn luôn phải nói nếu anh ấy đang không đến từ phía của anh ấy thì anh ấy không tồn tại. Maya, ảo ảnh, anh ấy hoàn toàn không ở đó. Nếu bài chú không tồn tại theo cách tôi nghĩ rằng nó đã tồn tại thì không có bài chú. Nếu bài chú không hoạt động theo cách tôi đã nghĩ nó hoạt động thì không có bài chú. Đó là các bạn đã rơi vào cả hai mép của cây cầu. Thái độ đúng đắn về bài chú là gì? Nó thực sự hiệu quả nhưng chỉ nếu tôi đã nạp cho nó, cố gắng để bảo vệ sự sống. Nếu tôi cố gắng để bảo vệ sự sống, đúng, nếu tôi đã nạp cho nó giống như một cái dập ghim. Những câu trả lời hay. Tiếp tục thôi, chúng ta gần xong rồi. Hãy kiên nhẫn ở đây nhé. Chương tiếp theo là 16. Nhân tiện chúng ta chỉ đến chương 17 thôi và chúng ta đã hoàn thành. Tuyệt! Điều đó được gọi là một sự nghiên cứu về sự trói buộc và sự tự do khỏi sự trói buộc, bị xiềng xích và phá vỡ xiềng xích. Giống như Schwarzenegger. Và bức ảnh này đã được gọi là tháo còng tay khỏi một ai đó. Và nó có nghĩa là ai bị xích vào cái gì? Tôi bị xích vào hoặc hoặc cơ thể và tâm trí của tôi. Tôi bị xích vào một cơ thể phàm trần. Khi các bạn già đi, nó trở nên nghiêm trọng. Khi các bạn trẻ hơn thì nó ổn. Nhưng khi các bạn càng về sau, các bạn giống như cơ thể đang tan rã và sau đó các bạn nhận ra rằng các bạn bị xích vào nó, các bạn không thể thoát khỏi nó. Và tâm trí của các bạn cũng vậy. Các bạn bị xích vào tâm trí của mình và không một ai được khỏe mạnh. Chúng đang tan rã và các bạn không thể thoát ra, các bạn bị xích vào nó. Sau đó Ngài Nagarjuna nói, không, điều các bạn nghĩ các bạn bị xích là không có thật. Các bạn bị xích vào một thứ gì đó mà các bạn tạo ra. Các bạn bị xích vào một thứ gì đó các bạn đang nhìn thấy mình già đi bởi vì các bạn đã không chăm sóc những hạt giống của mình. Vì vậy chỉ cần chăm sóc những hạt giống của mình và các bạn sẽ không bị xích nữa. Đó là sự tự do khỏi sự trói buộc. Bức ảnh tiếp theo các bạn. Đây là chương 17. Chúng ta đã đến chương cuối cùng. Chương của sự nghiên cứu về nghiệp. Đó là một chương dài. Chúng tôi đã dành một vài lớp học về nó, 2 hay 3 lớp học. Điều này đại diện cho Chetana và Chetayitwa. Đúng, nghiệp dưới dạng nào? Nghiệp trong hình thức của ý định. Đúng, nghiệp trong hình thức của ý định. Và sau đó, những gì các bạn đã làm, cả ý định tốt hoặc xấu. Khi Đức Phật dạy về nghiệp, nó thật thú vị. Tôi nghĩ rằng Ngài Nagarjuna lần đầu tiên nói về nghiệp trong bối cảnh về sự suy nghĩ và làm những gì các bạn đã nghĩ sẽ làm. Ngài không nói về 10 loại hành động hay đại loại như thế. Ngài nói tất cả nghiệp được chia thành những gì các bạn đang nghĩ và những gì các bạn đã nghĩ sẽ làm. Đó là trường phái gì? Vi diệu pháp. Vi diệu pháp. Tại sao Ngài lại chọn vi diệu pháp? Các trường phái khác vẫn chưa tồn tại. Chưa có trường phái duy thức, chưa có trường phái Sautrantika. Ngài đến sớm, những thứ này thì lâu đời. Những thứ này đã 2.000 năm tuổi. Thực tế là các bạn có thể đọc nó 100 thế hệ sau này. Đó là một điều gì đó. Điều đó nói lên điều gì đó về dòng truyền thừa này. Dòng truyền thừa này đã được lưu giữ và nó rất tuyệt vời. Các bạn thậm chí không thể nói chuyện với cha mẹ của các bạn.
Không, ý tôi là nhân số lần đó lên 100 lần. Thật là một điều kỳ diệu khi chúng ta có thể đọc được điều này. Nó thực sự nói lên một điều gì đó về dòng truyền thừa này. Nó nói một điều gì đó về chức năng của dòng truyền thừa này. Nó đã được giữ gìn dòng truyền thừa này trong 2.000 năm. Thật không thể tin được. Được rồi, hai loại nghiệp, suy nghĩ và những gì suy nghĩ truyền cảm hứng cho các bạn thực hiện. Bức ảnh tiếp theo. $100. Ai đó cho tôi biết tại sao điều này là thích hợp. $100. Trời ơi, tôi đang cho đi quá nhiều tiền mà các bạn không hứng thú hả? Các bạn vẫn như... Cùng một người đã bước vào. Hãy nói lại lần nữa. Đó là một dự đoán tốt nhưng nó sai. Chủ đề gì đã diễn ra trong chương này mà có thể được thực hiện trong bức ảnh này? Bức ảnh này là gì? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Đó là một phòng chờ. Vâng, đang chờ đợi cho đến khi nghiệp chính. Tốt, $100 cho chàng trai trẻ. Bạn nhận được rất nhiều tiền hôm nay. Đúng, nghiệp đang ở đâu? Cho đến khi nó chín. Để kiếm được $100 ngay bây giờ. Nếu nghiệp đã có hai vấn đề. Nếu nó đã không thay đổi. Nếu nó đã không thay đổi, nó sẽ không thể tạo ra. Đúng, nó không thể tạo ra bất cứ thứ gì. Và nếu nó đã thay đổi, nếu nó đã ở trong và ở ngoài của sự tồn tại, thì làm sao nó có thể duy trì được? Làm thế nào nó có thể chín được? Làm thế nào để nghiệp chờ cho đến khi nó nở ra? Đó là một vấn đề lớn. Và điều này giúp trả lời câu hỏi đó với $100. Bức ảnh tiếp theo sẽ giúp trả lời câu hỏi đó. Chu mi sawa. $100 nó có nghĩa gì? Nó nói rằng hợp đồng ở đó. Đúng, nhưng vậy là ý gì? Nó có nghĩa là suy nghĩ ra câu trả lời đi và sau đó các bạn có thể chia số tiền. Các bạn phải có một chumisawa. Các bạn phải có hợp đồng này. Hợp đồng đó nói điều gì? Thứ không biến mất hay gì đó. Một thứ không biến mất. Một thứ không biến mất. Cái gì không biến mất? Nghiệp, nó ở lại với các bạn cho đến khi nó chín, cho đến khi nó nở ra. Có một thỏa thuận hợp đồng giữa các bạn và nghiệp của mình. Ngay sau khi các bạn làm được bao nhiêu thứ, bất cứ điều gì, ngay sau khi các bạn làm bất cứ điều gì, các bạn có được một thứ không biến mất tương ứng. Tôi quên chúng ta gọi nó là gì rồi. Ngay sau khi các bạn làm, ngay sau khi các bạn ngoáy mũi của mình, các bạn đã chỉ tạo ra khoảng 10 thứ không biến mất. Được rồi. Và chúng ở lại với các bạn. Và chúng giúp giải thích tại sao nghiệp, cho dù nó thay đổi hoặc nó không thay đổi, nó ở lại với các bạn. Bởi vì có keo. Đó là một chất keo. Đó là một thỏa thuận hợp đồng giữa các bạn và những hạt giống nghiệp của các bạn. Các bạn nghiệp dính với tôi cho đến khi các bạn nở ra, được chứ? Vâng, được rồi. Chúng ta hãy viết một hợp đồng nhé. Được rồi. Các bạn viết một hợp đồng với những nghiệp của các bạn và chúng dính với các bạn cho đến khi chúng nở ra. Bức ảnh tiếp theo. Một thứ gì đó bị thối đang làm cho một thứ gì đó bị thối. Nó đã phải có liên quan đến sự thật đầu tiên của Arya. Và sự thật thứ hai của Arya. Sự thật thứ hai của Arya có hai phần. Sự thật thứ nhất của Arya là sự thật về sự đau khổ. Tiền đang đi xuống. Có hai phần. Nghiệp và... Không đúng, xin lỗi. Nghiệp và những cảm xúc tiêu cực. Đúng. Nghiệp và những cảm xúc tiêu cực. Nếu nguyên nhân là dở, thì kết quả là dở. Nếu quả táo bị thối, thì bánh táo mà các bạn làm từ quả táo đó sẽ có vị dở tệ. Điều đó có ý nghĩa gì? Nếu nghiệp và những cảm xúc tiêu cực không thuần khiết, có nghĩa là
Tốt, tự tánh. Làm thế nào mà họ có thể tạo ra một... Vâng, làm thế nào mà họ có thể tạo ra một kết quả thuần khiết? Làm thế nào các bạn có thể có được? Làm thế nào các bạn có thể có được một kết quả thay đổi từ một hành động không thay đổi? Nếu hành động đó đã là không trống rỗng, thì hành động đó sẽ là... Nếu hành động đó có một đặc tính, thì nó không thể thay đổi. Và nếu nó vẫn tạo ra một kết quả, cuộc sống sẽ thật kỳ lạ. Sau đó các bạn sẽ phải thực sự cực kỳ cẩn thận, bởi vì những kết quả sẽ xuất hiện mà không làm bất cứ điều gì. Và ngay cả trong thế giới bình thường, họ sẽ phàn nàn nếu các bạn có được dưa hấu không, rau diếp mọc ở khắp sân mà các bạn đã không trồng. Ngay cả ở thế giới bình thường, mọi người nói một điều gì đó kỳ lạ. Các bạn hiểu chứ? Được rồi, tôi nghĩ chúng ta còn lại một bức ảnh nữa. Không, đó là bức ảnh cuối cùng phải không? Được rồi, chúng ta chưa nói về bức ảnh cuối cùng à? Ồ, chúng ta đã không nói về bức ảnh phim hả? Chúng ta hãy nói về nó và tôi sẽ giải thích nó. Và chúng ta sẽ gọi nó là một ngày. Các bạn có thể kiếm được một số tiền ở đây, $300, điều cuối cùng. Phần cuối cùng của khóa học này, sau đó chúng ta sẽ được nghỉ. Sau đó ông nội có thể về nhà và ngủ một chút. Hoặc có 20 cuộc họp. $300. Tôi sẽ nói cho các bạn biết về bức ảnh này. Bức ảnh là về... Các bạn có nhận ra bức ảnh này? Các bạn gọi nó là gì? Kịch bản. Bức ảnh không thật. Một người nào đó đã trả tiền thuê một ai đó đến và đứng ở đó để họ có thể có chụp ảnh của họ trong lúc đang làm một bộ phim. Thế nên, tất cả là giả. Bức ảnh này là giả tạo. Một người nào đó đã trả tiền thuê một ai đó giả vờ rằng họ đang quay một bộ phim, và bộ phim đó cũng là đang giả vờ. Các bạn hiểu chứ? Một bức ảnh rất thông minh phải không nào? Thôi nào, hãy cho tôi một chút lòng tin. Bây giờ, hãy lắng nghe này. Đây không phải là một bức ảnh của những người đang làm một bộ phim. Tất cả đều là giả. Có ai đó đã trả tiền cho họ để đến và đứng ở đó. Họ đã chụp một bức ảnh. Họ đã thu của tôi $5 cho bức ảnh này. Bởi vì nó là giả. Nó là một bức ảnh giả về một ai đó đang làm một bức ảnh giả. $300 cho ai nói cho tôi biết sự liên hệ với phần cuối cùng của những phần mà chúng ta nghiên cứu. Điều cuối cùng ư? Điều cuối cùng chúng ta đã nói đến trong lớp học trước. Đúng, nhưng ví dụ là gì? Thôi nào, quả táo thôi. Không, đó là một quả táo khác. Chàng trai, thời gian ghi nhớ ngắn quá đấy. Chúng ta đã nói về quả táo nào trong lớp học trước? Ở cuối của lớp học trước. Giống như chúng là hư cấu. Nói lại nào, giống như chúng là hư cấu. Không. Quả táo nào mà chúng ta đã nói về? Sự ảnh hưởng. Chúng ta đã nói về cây táo. Cây táo. Sự hóa thân. Đúng rồi, tiếp đi. Bạn sắp có $300 rồi. Tiếp tục đi. Đã có một cái cây. Được hóa thân bởi Đức Phật. Nó có phải là Đức Phật không? Không, nó không phải là Đức Phật thực sự. Bởi vì các bạn không thể leo lên Đức Phật và lấy cây của Ngài. Vâng, sau đó, điều gì đã xảy ra? Cái cây đã làm gì? Đã tạo ra một quả táo. Và quả táo đã làm gì? Đã tạo ra một con sâu. Có bao nhiêu cái cây, quả táo và con sâu thật? Không cái nào cả. Tại sao điều đó liên quan đến một cuộc thảo luận về nghiệp? Bạn đã có $300 rồi, nhưng một ai đó có thể giúp bạn. Tại sao chúng ta đang nói về điều đó? Anh chàng kia đã nói, hãy nhìn xem, nếu nó là giả, nó không phải là nghiệp và kết quả. Và chúng ta đã nói, tất cả kết quả của nghiệp là giả. Thế nào? Các bạn đang nói với tôi rằng Đức Phật có thể hóa thân phải không? Đó cũng là giả, nhưng nó có thật phải không? Các bạn có thể leo lên cây, các bạn có thể ăn quả táo. Đó là lý do tại sao con sâu ở đó. Cái cây, quả táo và con sâu đại diện cho điều gì? Trong nghiệp. 3 điều gì đang xảy ra với nghiệp? Tương tự như con đường các bạn chưa đi qua, tương tự như con đường các bạn đã đi qua, tương tự như một ranh giới không thể giữa chúng. Một ai đó đang làm một điều gì đó.
Nó tiếp tục và sau đó nó nở ra. Các bạn hiểu chứ? Tuyệt vời. Tất cả chúng đều không thật, nhưng các bạn có thể sử dụng nó. Tất cả chúng đều không thật, nhưng các bạn có thể sử dụng nó. Đó là tất cả. Khi các bạn trì tụng bài chú của Phật Dược Sư và các bạn tạo ra và các bạn chữa lành bệnh ung thư của một ai đó, nó là hoàn toàn có thể, nhưng chỉ khi nó trống rỗng. Chỉ khi năng lượng của bài chú đang đến từ việc bảo vệ sự sống, từ việc tôn trọng tất cả sự sống trên hành tinh này. Sau đó các bạn truyền sức mạnh vào bài chú, và khi đó bài chú có thể chữa lành bệnh ung thư của một ai đó. Nhưng nếu các bạn không hiểu điều đó, thì bài chú giống như ngôi nhà giấy hay gì đó. Nó ở đó, nhưng nó không phải. Chúc may mắn nếu các bạn muốn trú mưa hay gì đó. Hãy hiểu rằng một bài chú là trống rỗng, và các bạn phải đưa nghiệp của mình vào trong nó. Và sau đó, nó sẽ hiệu quả. Vì vậy, các bạn không thể trì tụng, ngồi xuống trì tụng các bài chú mà không cố gắng bảo vệ môi trường. Ý tôi là đó là một cách đơn giản để giúp đỡ 80 tỷ sinh vật sống. Phải không? Trồng một cái cây, sau đó trì tụng các bài chú của các bạn. Tuyệt, đó sẽ là một cái cây thật. Cảm ơn vì đã đến với khóa học Nagarjuna. Tôi muốn cảm ơn Tim cho... Tôi không biết nữa. Trời ơi, anh ấy thực sự là một bậc thầy để có được mọi thứ hoàn thành. Tôi không biết làm thế nào anh ấy làm được tất cả những thứ mà anh ấy đã làm. Nó kiểu như phải là sự hóa thân. Và Pachi và Paul, cảm ơn các bạn đã đến từ Mexico và giúp chúng tôi quay phim. Nó cũng vui nữa. Tôi sẽ vui hơn rất nhiều nếu tôi có nhiều người bạn ở đây hơn. Cảm ơn Rebecca đã đến từ Los Angeles để giúp đỡ mọi thứ. Với kỹ năng điện ảnh và chụp hình tuyệt vời của bạn. Cảm ơn Vanway Ellie đã lái xe chở tôi đến đây và trả tiền tất cả các hóa đơn của tôi, đặc biệt là các hóa đơn đánh cược với học viên của tôi. Cảm ơn Gelse vì núi Kim Cương và giữ gìn tòa nhà này trong tình trạng tốt. Vì vậy, chúng ta có thể có những lớp học ở đây. Cảm ơn tất cả mọi người và Christina Kashika về việc giữ cho tất cả dạ dày của chúng tôi được no trong quá trình quay phim. Vì vậy, chúng tôi đã có một đội tuyệt vời ở đây và tôi thực sự biết ơn. Và cảm ơn ngài Johnny Lama và cảm ơn John Brady về việc bảo tồn tác phẩm của ngài Johnny Lama. Hẹn gặp lại các bạn. Yay!